2 năm trước, bóng đá Việt Nam đứng trước một tấn bi kịch lớn là thất bại ở SEA Games 2017 ngay từ vòng bảng. Niềm tin vào một thế hệ cầu thủ tài ba và hàng triệu người yêu mến tưởng chừng sụp đổ. Buổi chiều trên đất Malaysia, tôi chứng kiến hàng nghìn cổ động viên Việt Nam bước ra về trong khuôn mặt thất thần. Ở trong sân, những Xuân Trường, Tuấn Anh, Công Phượng, Văn Toàn gần như chết lặng. Bầu trời ở Malaysia như sụp đổ trước mắt các chàng trai trẻ Việt Nam vì thất bại 1-4 trước Thái Lan. Giấc mộng vàng SEA Games tan vỡ. Cả mấy chục con người của U22 Việt Nam biết rằng sẽ đối diện với tấn bi kịch mang tên búa rìu dư luận đang chờ đón họ nơi quê nhà, dù chỉ vài ngày trước nhận được sự tung hô ngất trời. Bóng đá là thế, đỉnh cao và vực sâu đôi khi cách nhau rất mong manh, tưởng chừng có thể chạm vào là tan vỡ. Những chàng trai tuổi đôi mươi phút chốc trở thành tội đồ cho cả một nền bóng đá sống trong giấc mộng vàng khu vực. Tất cả chỉ cần nhìn vào bảng tỷ số, kết quả để vùi dập không thương tiếc những Công Phượng, Xuân Trường, Tuấn Anh, Bầu Đức cũng thế. Ông chủ câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai bị đem ra làm trò cười vì lỡ đánh cược. Nếu Việt Nam không vô địch hãy gọi tôi là, nghe nghịch lý nhưng đó là bóng đá. Nhiều người có thể đổ lỗi cho việc một nền bóng đá không thành công lên vai các cầu thủ trẻ và một ông bầu. Vì phần lớn người hâm mộ chỉ thích thấy cầu thủ đeo trên cổ những tấm huy chương để ca ngợi, để có thể ra đường ăn mừng. Họ quên mất quá trình xây dựng và phấn đấu có ý nghĩa lớn lao hơn chuyện thành tích. Vài tháng sau thất bại ở Malaysia, tôi hỏi Bầu Đức về chuyện chọn huấn luyện viên cho tuyển Việt Nam, khi một số ý kiến cho rằng nên đưa huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn lên làm, có người bảo nên chọn Kiatisak. Bầu Đức nói một câu khiến tôi nhớ mãi đến bây giờ, chuyện chọn huấn luyện viên cho đội tuyển quốc gia là việc của cả xã hội. Anh xin nghỉ VFF nhưng luôn rạch ròi, là người Việt Nam thì cần có trách nhiệm nếu còn làm bóng đá, còn đam mê và khát vọng cống hiến cho bóng đá nước nhà. Bỏ qua huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn dưới sự hậu thuẫn của truyền thông, gạt Kiatisak, Bầu Đức âm thầm cử giám đốc điều hành câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai, Nguyễn Tấn Anh sang Hàn Quốc làm công tác dân vận, thuyết phục gia đình để huấn luyện viên Park Hang-seo đến Việt Nam. Mọi chuyện xong xuôi, Bầu Đức gặp trực tiếp huấn luyện viên Park để nói chuyện. Tính luôn lần cùng lãnh đạo VFF đi ký hợp đồng, Bầu Đức có 3 lần đi Hàn Quốc để mời huấn luyện viên Park Hang-seo về Việt Nam. Nếu Bầu Đức là một người muốn bỏ ngang, tự ái, không còn khát vọng cống hiến cho bóng đá sau những chỉ trích sau SEA Games 2017, tôi nghĩ ông Park đã không trở thành huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam. Dĩ nhiên, bóng đá Việt Nam cũng khó có được những thành công to lớn trong suốt một năm qua. Câu chuyện của Bầu Đức mời huấn luyện viên Park cho thấy rằng quá trình phấn đấu luôn quan trọng hơn thành tích. Vì không có một quá trình dài hơi cùng quyết tâm làm bằng được thì không thể có kết quả như mong đợi. Bản thân Bầu Đức xây học viện bóng đá Hoàng Anh Gia Lai là câu chuyện như thế. Bầu Đức hoàn toàn có thể làm theo cách như Bình Dương, Hà Nội là bỏ tiền mua nhiều ngôi sao bóng đá Việt Nam, mua thêm các ngôi sao hết thời của châu lục về chơi bóng. Hoàng Anh Gia Lai sẽ có thành tích, có thể thông qua các ngôi sao nước ngoài quảng bá thương hiệu. Cách làm này dễ dàng hơn rất nhiều so với việc phải sang tận nước Anh tiếp xúc với huấn luyện viên Wenger của Arsenal, sau đó Bầu Đức về xây học viện. Bầu Đức cũng có những chọn lựa dễ dàng hơn trong việc đẩy hình ảnh câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai bằng cách xen kẽ lứa Công Phượng với những cầu thủ giỏi khác để gặt thành tích. Nhưng Bầu Đức không chọn cách này. Bầu Đức đưa cả lứa Công Phượng lên chơi V-League khi mới 19 tuổi. Có giai đoạn chấp nhận không dùng tiền đạo ngoại, chỉ mua hậu vệ.
Bầu Đức có cách nghĩ khác, làm khác đi với mong muốn lứa công phượng được va chạm nhiều, tích lũy kinh nghiệm và trưởng thành, qua đó cống hiến cho đội tuyển quốc gia. Vì một cầu thủ trẻ theo cách tính của bóng đá thì mỗi năm phải được thi đấu khoảng 30 trận để trưởng thành. Bầu Đức làm như thế cũng đồng nghĩa chấp nhận Hoàng Anh Gia Lai trong một thời gian dài không thể có thành tích. Vì chờ một lứa cầu thủ mới tuổi 19, 20 có danh hiệu thì quá khó. Thành tích phải có quá trình chứ không thể muốn đòi hỏi là được liền. Từ sự đầu tư cho lứa công phượng đến việc mời huấn luyện viên Park Hang-seo của Bầu Đức cho thấy, đầu tư cho bóng đá luôn cần có một quá trình dài hơi, có nhiều tiền bạc chưa chắc đủ, phải cần có tâm huyết, đam mê, dám nghĩ dám làm, đôi khi phải đi ngược xu thế nếu ở trong một môi trường làm bóng đá kiểu xây nhà từ nóc như bóng đá Việt Nam. Bóng đá Việt Nam lúc này cũng có thêm những người như Bầu Đức nếu muốn duy trì và phát triển thành công lên thêm tầm cao mới. Chuyện đầu tiên là làm cách gì để giữ chân huấn luyện viên Park Hang-seo, phát triển đào tạo trẻ và có một kế hoạch hợp lý cho những Công Phượng, Xuân Trường, Quang Hải, Văn Hậu được phát triển toàn diện. Thái Lan nhận thưởng lớn khi thoát hiểm, vượt qua được vòng loại ASEAN Cup 2019.